Chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm món giò heo chiên giòn. Ở đây mình sử dụng là 2 cái giò heo, 1,5 kg nè. Thì các bạn có thể chặt từng khoanh ra hoặc là để nguyên á, như vậy nè, rồi mình ướp mình chiên cũng được nha. Nhưng ở đây á thì để ngon hơn thì mình sẽ lấy phần xương này ra. Và mình lấy phần xương này để mình làm thêm một món canh nữa đó. Thì các bạn dùng cái dao mũi nhọn như vậy nè. Đó, mình lấy cái mũi dao á, mình gọt từ từ rồi mình lấy cái cục xương này ra nha. Nếu mình lặn từ từ như vậy nè, nó cũng dễ lắm các bạn. Thì đây nè, lát mình sẽ chặt ngang đây, mình sẽ đem ra ngoài, mình dùng cái dao to đó, mình chặt cái xương để riêng ra. Hai cái giò mình đã rút xương hết nè các bạn, mình rút xương hết cái phần ở trên đó. Thì 2 cục xương này mình sẽ đem nấu canh nè. Giờ mình sẽ đem giò heo đi rửa cho sạch. Đây là 60g tỏi và hành tím, mình cho vào đây để mình giã nhuyễn ra. Tỏi và hành á, các bạn đâm ra thì mình ướp nó sẽ thơm ngon hơn á. Tỏi và hành đã đâm nhuyễn như vậy là được rồi đó. Bây giờ mình sẽ đem đi ướp. Giờ mình sẽ trộn gia vị để mình ướp giò heo. Thì ở đây mình dùng là 1 muỗng canh muối nè. Mình dùng cái muỗng này nè, mình xúc nó hơi lưng lưng thôi. Tiếp theo ở đây mình dùng là 1/3 muỗng bột ngọt. Và cuối cùng là 1 muỗng canh nước mắm. Với cái món chiên giòn này nè, thì nếu các bạn mà có ngũ vị hương á, mình cho thêm một chút xíu ngũ vị hương vào, nó sẽ được thơm ngon hơn đó. Mình trộn đều lên, xong thì mình sẽ cho vào giò heo để mình ướp. Mình sẽ ướp, mình tho bằng tay á, mình làm thật kỹ để giò heo mình nó được ngấm gia vị á. Nếu mình tho bên ngoài xong thì mình dồn cái phần hành tỏi vào bên trong luôn, để cho nó ngấm từ bên trong nó ngon hơn á. Phần giò heo mình đã ướp gia vị xong nè, thì mình sẽ để đây cho giò heo ngấm gia vị khoảng 2 tiếng nha. Thì sau 2 tiếng nữa thì mình sẽ quay lại. Giò heo ướp gia vị được 2 tiếng nè, nó đã ngấm rồi đó. Bây giờ mình sẽ quấn giấy bạc để mình cố định cái giò heo nha. Cái phần giò heo á, mình rút xương xong á thì nó mềm lắm, cho nên mình dùng cái giấy bạc mình cố định nó lại để mình lát đó mình chiên lên nó sẽ đẹp hơn á. Không có giấy bạc thì mình dùng chỉ mình quấn cũng được nữa nha. Giò heo đã quấn giấy bạc xong nè, thì bây giờ mình sẽ đem 2 cái giò này đi luộc nha. 2 cái giò mình đã cho vào nồi nè, mình đổ nước nó sắp ngập á, mình sẽ luộc khoảng 30 phút nha các bạn. Thì sau 30 phút mình sẽ lấy giò heo ra để mình rửa lại.
Giò heo mình luộc chín này nè các bạn, thì mình sẽ đem ra mình rửa cho nó sạch nha. Các bạn rửa cho nó thật sạch lại như vậy nè. Giò heo đã rửa xong rồi, thì nếu mà các bạn muốn cái da nó giòn và nó nổi cốm lên á, thì mình sẽ dùng tăm mình châm đều. Rồi mình đã châm đều bằng tăm rồi, thì bây giờ mình sẽ dùng một miếng chanh và một ít muối nè. Mình sẽ chà sát lên cái phần da nha. Mình kết hợp giữa chăm da và chanh muối như vậy nè, thì khi mình chiên xong á, cái da nó giòn bì, ăn rất là ngon. Mình sẽ để vào gỗ cho nó thật là ráo rồi mình đem đi chiên. Còn nếu mình không gấp ăn á, thì các bạn có thể cắt nó vào tủ lạnh, thì khi nào mình ăn thì mình mang ra mình chiên cũng được nữa. Thì ở đây 2 cái nè, mình chỉ chiên một cái thôi, còn một cái còn lại á, thì mình sẽ cắt vào tủ lạnh. Thì các bạn lưu ý giúp mình nha, thì khi cái dầu nó nóng lên xong đó, mình sẽ vặn cái lửa cho nó nhỏ lại, mình mới cho giò vào nha, thì như vậy nó sẽ đỡ văng hơn. Mình dùng cái giá mình múc dầu mình dưới lên để nó nhanh giòn á, và nó nổi cái da cốm lên nữa. Mình để lửa nhỏ mình chiên từ từ như vậy nè, thì nó đỡ có bị văng dầu lắm. Trong lúc chiên thì mình chở cái giò mà mình cũng rưới dầu đều lên nè, thì nó cũng nhanh chín đó. Giờ nó rất là thơm luôn rồi đó, và mình thấy cái màu nó vàng cũng như ý nè. Đó, như vậy đó là mình mang ra mình để nguội một chút là mình ăn được rồi đó. Giò chiên xong mình để nguội bớt rồi nè, thì các bạn nhìn cái da cốm nè, nhìn rất là hấp dẫn luôn, nó giòn lắm luôn đó. Giờ thì mình sẽ đem qua tấm thớt để mình cắt ra. Giòn lắm luôn á, mà rất là thơm. Cái món này mà các bạn làm thử đi, các bạn ăn nó còn ngon hơn là thịt quay nữa đó. Thì món này á, các bạn có thể làm nhiều, mình làm 3-4 cái giò vậy cũng được, rồi mình cắt vào tủ lạnh, mình để khi nào mình ăn á, thì mình mang ra mình chiên. Hoặc là đám tiệc á, các bạn làm trước một ngày, rồi ngày hôm sau mình đem ra mình chiên, nó vẫn giòn ngon nha. Nhìn nó vừa ngon và vừa đẹp mắt nữa nè. Đó, các bạn nhìn cái da nè, nó rất là giòn, và mỡ thì nó trong vắt luôn, thơm lắm. Giờ mình sẽ ăn thử nha. Phải nói là ăn rất là ngon luôn. Cái da thì nó giòn rụm, phần mỡ thì nó dẻo dẻo, thịt mềm thơm, ăn ngon lắm luôn á. Thì các bạn hãy làm thử món này để cho gia đình mình thưởng thức nha. Giờ thì món giò heo chiên giòn mình đã làm xong. Thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi được những video mới nhất nha. Cuối lời mình cảm ơn các bạn đã xem video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.